Em ạ, Cuba ngọt lịm đường, mía xanh đồng bãi biếc đồi nương, cam ngon xoài ngọt, vàng nông trại, ong lạc đường hoa rộn bốn phương. Từng được mệnh danh là trung tâm mía đường thế giới, Cuba đã khiến cả hành tinh phải say mê với những tấn đường trắng tinh, ngọt lịm. Nhưng giờ đây, ngành mía đường của họ lại đắng chát đến mức gần như không còn khả năng xuất khẩu. Để hiểu đường Cuba từng ngọt thế nào, chúng ta hãy tua ngược thời gian vào thế kỷ 16, khi mà cây mía được mang từ Tây Ban Nha đến vùng Caribe. Cây mía rất hợp đất Cuba, nắng vàng rực rỡ, mưa đều đặn, đất màu mỡ, tất cả đều hoàn hảo, và Cuba là thiên đường của mía. Thực dân Tây Ban Nha đã nhanh chóng đánh hơi đến tiềm năng. Ban đầu họ trồng mía ở quy mô nhỏ, chủ yếu để làm mật mía, rượu rum hay là đường cục cho người dân địa phương. Nhưng đến thế kỷ 17, đường bỗng trở thành vàng trắng của châu Âu. Giới quý tộc Anh, Pháp, Hà Lan phát cuồng vì đường, dùng nó để khoe độ giàu có qua bánh ngọt, trà chiều hay là sô-cô-la. Đường lúc đó đắt như vàng và nhu cầu tăng chóng mặt. Cuba với khí hậu lý tưởng trở thành mỏ vàng trắng của thực dân. Nhưng để biến Cuba trở thành cỗ máy sản xuất đường thì cần rất nhiều lao động. Và đây là giọt đắng đầu tiên tại Cuba, chế độ nô lệ. Hàng triệu người châu Phi bị đưa đến Cuba trên những con tàu chật chội, điều kiện khắc nghiệt. Họ làm việc quần quật trên những đồn điền mía, từ chặt mía, ép mía đến nấu đường. Tất cả đều bằng tay, dưới cái nắng như thiêu như đốt. Một công nhân có thể phải làm việc tới 16 tiếng mỗi ngày, chỉ được nghỉ vài giờ để ăn chút ít. Chính mồ hôi, nước mắt và cả máu của họ đã nhào nặn nên nền móng cho ngành mía đường Cuba. Một sự thật đáng lòng nhưng không thể né tránh. Thế kỷ 18 là lúc ngành mía đường Cuba bắt đầu bùng nổ. Các đồn điền mía mọc lên khắp đảo, những cánh đồng mía xanh mướt trải dài bất tận. Công nghệ cũng bắt đầu được nâng cấp, máy ép mía bằng gỗ được thay bằng kim loại và các lò nấu đường cải tiến giúp sản xuất nhanh hơn. Nhưng bước ngoặt lớn đến khi đảo Haiti, đối thủ nặng ký trong ngành mía đường ở Caribe đã sụp đổ vì cuộc cách mạng vào cuối thế kỷ 18. Haiti từng cung cấp hơn nửa lượng đường cho châu Âu cho đến trước cách mạng. Nhưng rồi, ngành công nghiệp mía đường ở Haiti sụp đổ. Cuba nhanh chóng trở thành số 1 của ngành này. Những thương nhân Tây Ban Nha và sau đó là Mỹ đổ tiền vào Cuba, biến đảo quốc trở thành trung tâm đường mới của thế giới. Cuối thế kỷ 18, Cuba đã cung cấp gần 20% lượng đường toàn cầu. Những cảng tấp nập tàu thuyền chở những bao đường trắng tinh. Những bao đường này được đưa sang London, Paris, New York. Nhưng vị ngọt vẫn luôn đi kèm với chút đắng khi những người công nhân bị đối xử tàn tệ. Thế kỷ 19 là đỉnh cao của ngành mía đường Cuba, với công nghệ máy ép chạy bằng hơi nước và hệ thống đường sắt nối các đồn điền đến cảng. Cuba sản xuất đường ở quy mô lớn. Đến giữa thế kỷ, họ đã cung cấp hơn 40% lượng đường toàn cầu. Ngành mía đường lúc này là xương sống kinh tế của Cuba, chiếm hơn 80% giá trị xuất khẩu. Những ông chủ đồn điền giàu nứt đỗ đổ vách, họ xây biệt thự lộng lẫy, tổ chức tiệc tùng xa hoa và sống như những ông vua ở Havana. Mía đường cũng thấm vào văn hóa Cuba. Rượu rum làm từ mật mía trở thành linh hồn của đảo quốc. Những ly mojito với đường, chanh, bạc hà và rum ra đời trở thành biểu tượng của sự sành điệu. Bước sang thế kỷ 20, Cuba vẫn là vua đường không ai vượt qua. Sau khi giành độc lập từ Tây Ban Nha, Cuba rơi vào tầm ảnh hưởng của Mỹ. Những công ty Mỹ lại đổ tiền vào ngành mía đường, sở hữu hàng loạt đồn điền và nhà máy. Đến năm 1920, Cuba đã sản xuất hơn 5 triệu tấn đường mỗi năm, một con số ngọt như mật vào thời điểm đấy. Rồi đến năm 1959, cuộc cách mạng Cuba do lãnh tụ Fidel Castro lãnh đạo đã lật đổ chế độ Batista. Đây là một bước ngoặt lớn. Chính phủ mới đã quốc hữu hóa các đồn điền và nhà máy đường, đuổi những công ty Mỹ ra khỏi đảo. Liên Xô đã xuất hiện như vị cứu tinh, đồng ý mua đường Cuba với giá ưu đãi. Đổi lại, Cuba cung cấp đường cho cả khối Đông Âu. Nhờ đó, ngành mía đường vẫn ngọt ngào trong những năm 60, những năm 80, đạt đỉnh sản lượng với gần 8 triệu tấn đường mỗi năm vào năm 1989. Thời kỳ này, mía đường là biểu tượng của niềm tự hào dân tộc. Những nhà máy đường chạy hết công suất, hàng ngàn người Cuba làm việc trong ngày này. Chính phủ tổ chức những chiến dịch thu hoạch mía như những sự kiện quốc gia với hàng ngàn tình nguyện viên tham gia chặt mía. Nhưng tại sao ngành mía đường Cuba từng ngọt như vậy giờ lại đắng chát đến mức gần như không còn xuất khẩu, thậm chí là phải nhập khẩu? Năm 1991, Liên Xô tan rã và đây là cú đấm knock-out với ngành mía đường Cuba. Liên Xô không chỉ là khách hàng lớn nhất mua hàng triệu tấn đường mỗi năm mà còn cung cấp dầu mỏ, máy móc, phân bón với giá hữu nghị. Khi Liên Xô sụp đổ, Cuba mất đi bầu sữa kinh tế. Giá đường trên thị trường thế giới lúc này cũng đắng ngắt, khiến sản xuất đường không mang về nhiều tiền. Rồi Cuba lại rơi vào thời kỳ đặc biệt. Đây là một cuộc khủng hoảng kinh tế rất nghiêm trọng.
không có tiền mua nhiên liệu, máy móc trong các nhà máy đường rỉ sét và hỏng hóc, đồn điền mía thiếu phân bón, cây mía còi cọc, năng suất giảm thê thảm. Từ 8 triệu tấn đường mỗi năm, sản lượng tụt xuống còn vài triệu tấn chỉ trong vài năm. Lệnh cấm vận của Mỹ bắt đầu từ những năm 1960 là một cái gai khiến ngành mía đường Cuba ngày càng đau. Mỹ từng là thị trường tiêu thụ đường lớn nhất của Cuba, nhưng sau cách mạng, Mỹ cắt đứt quan hệ thương mại. Lệnh cấm vận khiến Cuba không thể mua công nghệ mới, phụ tùng thay thế hay tiếp cận với vốn đầu tư từ phương Tây. Những nhà máy đường vốn đã cũ kỹ dần trở thành những bảo tàng sống, đẹp để ngắm nhưng không thể sản xuất hiệu quả. Trong khi các nước như là Brazil hay Thái Lan đầu tư vào máy móc hiện đại, Cuba bị đóng băng một thời gian. Một nhà máy đường Cuba những năm 2000 trông không khác gì những năm 1950. Không công nghệ, năng suất thấp, chi phí cao, ngành mía đường Cuba trên bờ vực sụp đổ. Hơn nữa, Cuba lại không đa dạng hóa nền kinh tế. Khi giá đường giảm, họ không có kế hoạch B, không có phương án 2. Cuba vẫn ôm mô hình sản xuất đường lạc hậu. Những chiến dịch như là Zafra từng huy hoàng giờ trở thành gánh nặng khi nông dân không được trả lương xứng đáng và máy móc liên tục hỏng. Mẹ thiên nhiên cũng thêm muối vào câu chuyện. Cuba nằm ngay đường đi của các cơn bão nhiệt đới, thường xuyên bị tàn phá. Những cơn bão như là Ima 2017 hay là Ian 2022 quét sạch hàng ngàn hecta đồn điền mía, để lại những cánh đồng ngập lụt và cây mía gãy đổ. Biến đổi khí hậu làm mùa vụ thất thường, đất đai cạn kiệt dinh dưỡng do canh tác quá mức, thiếu phân bón và hệ thống tưới tiêu hiện đại, cây mía Cuba ngày càng héo hon. Đến những năm 2000, Cuba nhận ra ngành mía đường không còn là con gà đẻ trứng vàng, họ chuyển hướng sang du lịch, một ngành ngọt hơn, ít rủi ro hơn. Du lịch mang về ngoại tệ nhanh hơn nhiều so với việc vật lộn cùng cây mía. Đỉnh điểm của sự đắng chát là vào năm 2024, khi sản lượng đường của Cuba chỉ còn khoảng 300.000 tấn, thấp nhất trong hơn một thế kỷ. Trong khi đó, nhu cầu tiêu thụ đường trong nước phải là khoảng 600.000 cho đến 700.000 tấn mỗi năm. Điều gì đã xảy ra? Cuba, hũ đường của thế giới, giờ phải nhập khẩu đường để dân chúng có đường bỏ vào cà phê sáng. Hiện nay, chỉ còn khoảng 20 nhà máy đường hoạt động so với hơn 50 nhà máy vào thời kỳ hoàng kim. Nhiều nhà máy bị tháo dỡ, biến thành phế liệu. Cuba phải nhập đường từ Brazil, Colombia, một sự thật quá đắng và đau lòng. Dù ngành mía đường Cuba đang đắng thì di sản của nó vẫn ngọt trong văn hóa. Hãy nghĩ về những ly mojito bạn uống ở quán bar, đó là hơi thở của cây mía Cuba, với đường và rum làm ngôi sao. Rượu Havana được làm từ mật mía là niềm tự hào của quốc gia, xuất khẩu sang hơn 100 nước. Nói về thị trường đường, hiện nay Brazil là nước xuất khẩu đường nhiều nhất thế giới. Trung bình hàng năm, Brazil xuất khẩu hơn 35 triệu tấn đường, chiếm khoảng một nửa tổng lượng đường xuất khẩu toàn cầu. Vùng Nam Trung Brazil với khí hậu lý tưởng và diện tích trồng mía rộng lớn là trung tâm sản xuất chính. Ngoài ra, Brazil còn tận dụng mía để làm ethanol, giúp tối ưu hóa ngành công nghiệp mía đường. Những thị trường xuất khẩu chính của Brazil gồm có Trung Quốc, Ấn Độ và những nước Trung Đông. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt